Ê chuối, mày kêu tao có gì không? À, sắp tới tao có ra Hà Nội công tác á, mày đi theo tao chơi nha. Cũng được, mà mày đợi tao một tí. Mày làm gì vậy ta? Ok, xong rồi, đi thôi. What? Mày đeo cái đó làm gì vậy ba? Ủa chứ không phải không khí Ngoài Hà Nội ô nhiễm lắm hả? Đeo cái này mới hợp lý. Cũng đúng. Cách đây vài tuần thì mình có một chuyến công tác đến Hà Nội. Và trước khi đi thì mình có được một số bạn bè nhắc nhở rằng là nên giữ gìn sức khỏe khi đến đây. Nhưng mà khi được nhắc nhở như thế, kiểu trong đầu mình bị ngạc nhiên là ủa, khí hậu ở Hà Nội có khắc nghiệt lắm đâu mà phải giữ gìn sức khỏe. Nhưng mà khi đọc được một số bài báo trên mạng thì bắt đầu mình mới vỡ lẽ, vì biết được tình trạng không khí ở Hà Nội đang bị ô nhiễm như thế nào. Đây là lớp không khí mà chúng ta có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Đặc biệt là khi mà nhìn lên những tòa nhà trên cao thì chúng ta sẽ thấy có một lớp mù đục. Lớp mù này không giống với sương mù mà nó có màu hơi xám, và nó gần giống với lại sương và khói khi mà hòa lẫn vào nhau. Nếu bạn nào chưa biết thì lớp mù này chính là lớp bụi mịn lơ lửng cùng với các chất khí ô nhiễm khác. Và điều đáng nói là vài năm trở lại đây thì hiện tượng bụi mịn bao phủ trong không khí đã xuất hiện với tần suất ngày càng dày đặc ở Hà Nội. Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, tính riêng trong năm 2017 thì người dân Hà Nội chỉ được sống trong bầu không khí sạch chỉ đúng 38 ngày. Cái gì? 38 ngày? Có nhầm không vậy ba? Không có nhầm đâu, tao tìm hiểu kỹ lắm. Nếu chỉ có 38 ngày là không khí sạch, vậy người dân Hà Nội phải sống như thế nào? Mình biết là có nhiều bạn sẽ không tin vào con số này đâu, nhưng đây là sự thật. Và còn 327 ngày còn lại ở Hà Nội đều là những ngày mà mức bụi mịn vượt ngưỡng an toàn. Và điều này cũng dẫn đến là trong năm 2018 thì Hà Nội trở thành thành phố ô nhiễm đứng thứ 2 ở Đông Nam Á, chỉ đứng sau thủ đô Jakarta của Indonesia. Ê mà khoan, tao có thắc mắc nha. Bụi mịn là cái gì mà tại sao chỉ có Hà Nội ô nhiễm vậy? Bụi mịn là những hạt bụi có kích thước rất nhỏ, chỉ vài micromet. Và không chỉ riêng gì ở Hà Nội mới bị ô nhiễm bụi mịn. Thi thoảng thì chúng ta vẫn nhìn thấy ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn có bụi mịn lơ lửng che phủ các tòa nhà cao tầng. Nhưng mức độ nghiêm trọng của tình trạng ô nhiễm bụi mịn ở Hà Nội rất đáng báo động. Nếu nồng độ bụi mịn từ 200 đến 300 là mức gây nguy hiểm cho sức khỏe, thì con số này ở Hà Nội đang dao động từ 150 đến 220. Điều này có nghĩa là nó sẽ không khiến bạn bị mắc bệnh về hô hấp ngay tức thì. Nhưng mà nếu phải sống trong tình trạng bị ô nhiễm kéo dài thì một phần nào nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của các bạn. Đặc biệt là đối với những trẻ em, những người lớn tuổi hoặc là những người đang bị mắc bệnh về hô hấp. Nguyên nhân dẫn đến việc ô nhiễm bụi mịn ở Hà Nội chủ yếu là do khí thải của các phương tiện giao thông. Ngoài ra là việc quản lý các công trình xây dựng chưa đủ chặt chẽ, nên bụi từ các công trình sản xuất như là xi măng, sắt thép hay là hóa chất bay về từ các tỉnh khác. Và dĩ nhiên không chỉ riêng gì ở Hà Nội mà các thành phố đông dân khác của Việt Nam như là thành phố Hồ Chí Minh thì vẫn phải đứng trước nguy cơ đối mặt với việc ô nhiễm bụi mịn. Trời ơi, ghê quá à. Vậy giờ tao phải sống đâu đây? Ủa? Đang sống ở đâu thì sống ở đó đi má. Nhưng mà tao sợ lắm, bụi mịn như vậy hoài rồi sao? Đừng lo lắng, để mình sẽ bày cho các bạn một số cách để các bạn áp dụng. Cách thứ nhất đó là các bạn có thể download app Air Visual hoặc là Palm Air để có thể theo dõi cập nhật tình trạng bụi mịn ở khu vực mình đang sống hàng ngày. Với những ngày mà có cảnh báo nồng độ bụi mịn cao, nếu bắt buộc phải ra đường thì tốt nhất là các bạn nên tự trang bị cho mình một cái khẩu trang tốt có thể lọc được bụi mịn, thay vì là các khẩu trang y tế thông thường. Ủa, nhưng mà khẩu trang như thế nào mới được gọi là khẩu trang tốt và lọc được bụi mịn? Các bạn có thể search từ khóa là khẩu trang 2.5 BM. Thì lúc này Google sẽ gợi ý cho các bạn rất là nhiều loại khẩu trang có thể lọc được bụi mịn. Cách thứ hai đó là các bạn có thể tự trang bị cho gia đình mình một máy lọc không khí. Với cái máy này thì nó có thể bảo vệ tốt sức khỏe của bạn và những người thân trong gia đình. Cách thứ ba đó là chúng ta nên hạn chế sử dụng những phương tiện giao thông cá nhân và thay vào đó thì nên sử dụng những phương tiện giao thông công cộng. Ví dụ như là đi xe buýt để giảm thiểu số lượng phương tiện giao thông ở trên đường, thì đây cũng là một cách để có thể giảm tải lượng khí thải vào trong không khí. Và đó là cái cách mà các bạn có thể áp dụng. Mình biết là các cơ quan chức năng cũng đang phải đau đầu và phải tìm cách đối phó để giảm thiểu tình trạng ô nhiễm không khí và đặc biệt là ô nhiễm bụi mịn. Nhưng mình tin rằng mỗi hành động nhỏ của chúng ta vẫn có thể góp phần để bảo vệ không khí. Và điều đặc biệt hơn đó chính là có thể bảo vệ chính bản thân bạn. Hết clip rồi, chia sẻ đi mấy cậu ơi.